Chào mừng Nị đã quay trở lại với series Âm nhạc trên màn bạc. Cô sẽ dành tập hôm nay để giải đáp thắc mắc của một người bạn mà cô tin, đó cũng là thắc mắc của nhiều người. Phim score và soundtrack khác nhau như thế nào? Tại Việt Nam, khái niệm phim score vẫn còn xa lạ với số đông khán giả. Thường mình vẫn hiểu khái niệm nhạc phim theo hướng những bài hát trong phim và gọi chung tất cả là soundtrack. Tuy nhiên, phim score và soundtrack vẫn có những điểm khác nhau rõ rệt. Vậy phim score là gì? Phim score thường là những bản nhạc không lời được dùng để kể chuyện xuyên suốt bộ phim. Từ những khoảnh khắc cao trào đến những bản nhạc nền phụ họa cho hình ảnh. Qua đó giúp nâng cao cảm xúc cho bộ phim. Trước đây, phim score chủ yếu là nhạc cổ điển, nhưng về sau này, phim score đã phát triển nhiều hơn với nhiều thể loại âm nhạc khác nhau, như nhạc jazz, nhạc dân gian, 우리 동네에선 그 노래를 오징어라고 불렀다. 마치 오징어를 닮은 그림 때문에 붙은 이름이었다. nhạc điện tử, hoặc cũng có khi sử dụng luôn dàn hợp xướng. Thông thường, sau khi viết thành một tác phẩm hoàn chỉnh, các nhạc sĩ sẽ làm việc với những người điều phối dàn nhạc và nghệ sĩ biểu diễn để thu âm thành phẩm sau cùng. Nhưng kể từ khi có các phát minh công nghệ kỹ thuật số, nhiều bộ phim hiện đại đã có thể dùng dàn tổng hợp âm thanh để tạo ra và giả lập âm thanh của nhiều nhạc cụ khác nhau. Điều này đã cho các nhạc sĩ khả năng tự sáng tác và diễn tấu tác phẩm của họ mà không cần sự hỗ trợ bởi các nghệ sĩ chơi nhạc cụ sống. Một bộ phim thường chỉ có một nhạc sĩ chính sáng tác. Tuy nhiên, cũng có một vài trường hợp đặc biệt như bộ phim Hoàng đế cuối cùng là một bộ phim được cả ba nhạc sĩ đồng sáng tác. Sau đây là một số ví dụ khác cho phim score. Vậy thì soundtrack khác phim score như thế nào? Soundtrack ở đây có hai nghĩa khác nhau. Nghĩa đầu tiên của soundtrack là nhạc phim nói chung. Thì sau khi một bộ phim trình chiếu, thường sẽ có một bộ soundtrack hoặc original soundtrack, gọi tắt là OST, được phát hành. Trong album này sẽ bao gồm những bản phim score và cả những bài hát trong phim. Thì những bài hát trong phim này cũng được hiểu là soundtrack luôn. Tức là soundtrack ở đây có hai nghĩa. Một là tất cả thể loại âm nhạc trong phim và hai là chỉ riêng những bài hát trong phim mà thôi. Trong khi phim score thường là nhạc không lời do một nhạc sĩ sáng tác, thì bài hát trong phim thường sẽ là nhạc có lời và có thể được thể hiện bởi nhiều ca sĩ, nhạc sĩ và ban nhạc khác nhau. Đó có thể là một bài hát được sáng tác độc quyền cho một bộ phim.
This is the end. Hold your breath and count to 10. Feel the earth move and then. Hoặc cũng có thể bao gồm những bài hát có sẵn của nhiều nhạc sĩ khác nhau được chọn lọc để phù hợp với cảm xúc của bộ phim. 原発の戦士よ、行きなさい。どうも。Hoặc cũng có thể biến tấu lại để diễn viên trong phim trình diễn. Nói tóm lại, trong soundtrack đã có bao gồm phim score, nhưng trong phim score thì lại không bao gồm soundtrack. Chỉ cần nhớ đơn giản như vậy là được. Nhưng dù là phim score hay soundtrack thì đều là công sức của một đội ngũ rất nhiều người ở phía sau, từ nhạc sĩ, hòa âm, nghệ sĩ, đạo diễn và đôi khi cả diễn viên nữa. Nhờ vậy, những bản nhạc trở thành một yếu tố giúp cho bộ phim hấp dẫn hơn và trải nghiệm điện ảnh của khán giả cũng trở nên sống động hơn. Không thể tưởng tượng Titanic nếu thiếu giọng ca của Celine Dion sẽ như thế nào. Và Interstellar cũng chỉ là một sự im lặng đáng sợ nếu thiếu phần nhạc nền của Hans Zimmer. Hy vọng là từ giờ mình đã có thể phân biệt được hai thể loại này với nhau. Và lần sau nếu xem phim, hãy thử chú tâm lắng nghe và hòa mình vào thế giới tưởng tượng trên màn ảnh, cùng với những nhân vật tuy cách chúng ta bởi một tấm màn chiếu nhưng lại không hề cảm thấy xa cách. Vì như cô đã từng nói, mọi ranh giới đều bị xóa nhòa khi người ta cùng nghe chung một bản nhạc.